Trên cao nguyên Đà Lạt Mù Sương, có một biệt thự cổ mang tên Vĩnh Lộc Viên, từng thuộc gia tộc họ Lâm, dòng dõi quý tộc cũ từ thời Pháp thuộc. Sáng nay, trong khu vườn sau nhà, một bức tượng đá ông Tổ cao lớn đứng im lìm giữa màn sương dày đặc. Trên thân tượng, một vết nứt dài mới xuất hiện, chạy từ vai xuống ngực, như thể ai đó vừa dùng búa bổ một nhát mạnh, quyết liệt. Moon, chú chó nghiệp vụ, đứng bất động trước tượng đá nứt. Nó khịt mũi mạnh, lông gáy hơi dựng, rồi sủa khẽ một tiếng. Tiếng sủa không phải cảnh giác với kẻ lạ, mà như đang gọi một bí mật từ lòng đất lạnh lẽo. Trung tá Hoàng Minh bước đến, tay đặt nhẹ lên đầu Moon. Anh nhìn vết nứt, rồi nhìn xuống nền đất ẩm dưới chân tượng. Không máu tươi, không dấu giày lạ, chỉ có mùi đất mới xới và một bí mật gia tộc đang rỉ ra từ kẽ đá lạnh. Đây là một hồ sơ khác trong chuỗi những vụ án chưa từng được kể lại, nơi sự thật chỉ được đánh thức bằng một tiếng sủa của Moon. Bạn đang nghe hồ sơ án Chó Moon phá án, và đây là tập mới nhất, Tượng đá nứt. Phần 1, vết nứt trên tượng đá. Sương buổi sớm ở Đà Lạt dày đặc, quấn quanh những hàng thông giả như tấm màn tang trắng xóa. Biệt thự Vĩnh Lộc Viên nằm khuất sau con dốc cao, kiến trúc Pháp cổ với mái ngói đỏ đã phai màu theo năm tháng, những ô cửa sổ gỗ lim mục một phần, tường vôi loang lổ giấu thời gian. Khu vườn sau nhà rộng lớn, tùm cây cổ thụ, cỏ dại mọc cao ngang đầu gối, chính giữa là bức tượng đá ông Tổ Lâm Đình Phúc, vị quan triều Nguyễn từng được phong tước hầu, cao gần 3 mét, khuôn mặt nghiêm nghị nhìn ra xa. Người phát hiện vết nứt là bà giúp việc cũ tên Thảo, đã làm ở đây hơn 30 năm. Bà run run gọi điện báo công an địa phương. Tượng ông Tổ bị nứt, mà đêm qua không có bão, không mưa to, cũng chẳng nghe tiếng động gì. Tôi ra vườn tưới cây sáng nay mới thấy. Khi Hoàng Minh và Moon đến nơi, đội cảnh sát địa phương đã giăng dây phong tỏa khu vườn. Chủ nhà hiện tại là ông Lâm Vũ Hoàng, 68 tuổi, cháu nội đích tôn của ông Tổ, người thừa kế duy nhất còn lại của gia tộc. Ông đứng ở hiên nhà, áo khoác len dày, khuôn mặt quý tộc già nua nhưng vẫn giữ vẻ kiêu kỳ lạnh lùng, đôi mắt sâu hoắm nhìn về phía tượng đá. Hoàng Minh cúi người quan sát vết nứt, dài khoảng 60 cm, chạy từ vai phải xuống giữa ngực tượng, sâu vào trong đá granite gần 4 cm, mép vết con vụn đá mới rơi vương vãi dưới chân. Không phải nứt tự nhiên do nhiệt độ hay thời gian, rõ ràng là có dấu tác động mạnh từ vật kim loại tù, có lẽ là búa hoặc rìu. Moon đi vòng quanh chân tượng chậm rãi, mũi già sát đất ẩm. Bỗng nó dừng lại ở phía sau tượng, khịt mạnh vào một điểm dưới gốc, rồi gầm khẽ trong cổ họng. Hoàng Minh quỳ xuống, dùng đèn pin soi kỹ, lớp đất mỏng bị xới nhẹ, lộ ra một vệt màu nâu sẫm khô lại, mùi kim loại thoang thoảng lẫn trong mùi đất ẩm. Anh ghi vào sổ tay bằng nét chữ cứng cáp. Vết nứt nhân tạo, thời gian gây ra, đêm qua hoặc rạng sáng. Dấu máu cũ dưới gốc tượng, chưa xác định nguồn gốc, có khả năng hiện trường bị che giấu hoặc dàn dựng. Ông Lâm Vũ Hoàng đứng cách đó vài bước, giọng khàn khàn vang lên trong không khí lạnh. Chỉ là tượng đá cũ thôi, trung tá. Có lẽ gió mạnh đêm qua làm nứt. Gia đình tôi không muốn làm lớn chuyện. Nhưng Moon quay đầu nhìn thẳng ông, đôi mắt vàng ánh lên sắc lạnh trong sương mù. Hoàng Minh khẽ thở dài, đứng dậy, phủi đất trên đầu gối. Anh biết rõ, những bức tượng tổ tiên không tự nhiên nứt chỉ vì gió. Chúng chỉ nứt khi ai đó trong dòng họ không còn chịu nổi sức nặng của tội lỗi đang ngủ yên dưới chân chúng. Khu vườn im lặng, chỉ có tiếng gió luồn qua tán thông già, mang theo hơi lạnh thấm vào da thịt. Hoàng Minh nhìn bức tượng lần nữa, khuôn mặt đá nghiêm nghị giờ đây như đang nhìn lại anh, với vết nứt dài như một vết sẹo không lành. Phần 2, Moon đứng trước tượng đá. Ánh nắng hiếm hoi len qua màn sương sau giờ trưa, chiếu thành những vệt sáng yếu ớt trên khu vườn. Hoàng Minh ngồi trong phòng khách biệt thự, tường treo đầy chân dung tổ tiên sơn dầu, mùi gỗ cũ và thuốc lá thoang thoảng trong không khí đặc quánh. Moon nằm bên chân anh, nhưng đôi tai vẫn dựng đứng, mắt không rời cánh cửa kính dẫn ra vườn sau. Ông Lâm Vũ Hoàng ngồi đối diện, tay cầm tách trà nóng nhưng không uống, giọng chậm rãi kể về gia tộc. Gia tộc chúng tôi từng giàu có nhất vùng cao nguyên này thời Pháp thuộc. Ông nội tôi, Lâm Đình Phúc, xây bức tượng năm 1948 để trấn yểm phong thủy, cũng là để khẳng định địa vị. Gần đây có mấy nhà đầu tư từ Sài Gòn lên hỏi mua đất, tôi từ chối. Có lẽ họ thuê người phá hoại để ép giá. Hoàng Minh gật nhẹ,
mắt quan sát từng cử chỉ nhỏ của ông già quý tộc, cách ngón tay siết chặt mép tách trà, cách ánh mắt thoáng tránh khi nhắc đến tượng đá. Moon bỗng đứng dậy, bước ra phía cửa kính, quay đầu nhìn chủ như ra hiệu rõ rệt. Hoàng Minh đặt tách trà xuống, đi theo con chó. Ngoài vườn, Moon lại đứng bất động trước tượng đá nứt. Nó khịt mũi dọc theo vết nứt từ dưới lên trên, rồi bất ngờ chồm nhẹ hai chân trước lên thân tượng, móng vuốt cào nhẹ vào kẽ đá mới. Một mảnh vụn granite nhỏ rơi xuống, lộ bên trong vết nứt một sợi dây dù mảnh cũ kỹ, buộc chặt vào thứ gì đó sâu bên trong lòng đá. Hoàng Minh đeo găng tay cao su, dùng kìm nhỏ kéo nhẹ sợi dây. Một chiếc nhẫn vàng cũ hiện ra, mặt nhẫn khắc chữ nổi LDP, Lâm Đình Phúc. Nhẫn dính đất khô và thứ chất nâu sẫm giống hệt vệt dưới gốc tượng, mùi kim loại cũ lan nhẹ trong không khí. Anh nhìn Moon, con chó ngồi xuống, đuôi vểnh nhẹ như đã hoàn thành phần việc của mình, đôi mắt vàng vẫn nhìn chằm chằm vào vết nứt. Hoàng Minh nói nhỏ, gần như thì thầm: nhẫn của ông tổ, sao lại được giấu kỹ trong vết nứt mới mở? Gió thổi mạnh hơn, lá thông xào xạc như tiếng thì thầm của những linh hồn gia tộc bị lãng quên. Trong khoảnh khắc ấy, Hoàng Minh cảm nhận rõ ràng. Vết nứt không phải phá hoại từ bên ngoài như ông chủ nhà muốn mọi người tin. Nó là nỗ lực tuyệt vọng từ bên trong gia đình, một người đang cố gắng moi ra, hoặc chôn sâu hơn, tội lỗi đã ngủ yên suốt 7 thập kỷ. Phần 3. Mùi dưới lòng đất. Buổi chiều, đội kỹ thuật mang máy dò kim loại và radar xuyên đất đến khu vườn. Sương đã tan bớt, để lộ rõ hơn khuôn mặt nghiêm nghị của bức tượng với vết sẹo dài. Moon không chờ đợi thiết bị hiện đại, nó đi vòng quanh chân tượng nhiều vòng, mũi già sát nền xi măng cũ nứt nẻ dưới gốc. Rồi đột ngột, nó dừng lại ở một điểm cách gốc tượng khoảng 2 mét về phía đông, sủa lớn liên hồi, móng vuốt cào đất mạnh đến mức bụi bay mù mịt, thậm chí móng chân rướm chút máu nhẹ vì đá sót. Hoàng Minh ra hiệu cho đội kỹ thuật đào ngay vị trí Moon chỉ. Dưới lớp đất chỉ sâu khoảng 40 cm, một chiếc hộp sắt nhỏ bị rỉ sét nghiêm trọng hiện ra. Bên trong hộp, vài lá thư cũ vàng ố, một khẩu súng lục cổ thời Pháp thuộc còn nguyên băng đạn và một cuốn sổ tay bìa da đã mùn, trang cuối ghi ngày 12 tháng 9 năm 1954, nét chữ run run. Đã chôn dưới chân tượng, không thể để gia tộc mang tiếng sát nhân từ đời ông. Mùi từ hộp sắt lan ra, mùi đất ẩm lâu năm lẫn mùi thuốc súng cũ và mùi kim loại hoen rỉ. Moon hắt hơi 2 cái liên tiếp, lùi lại vài bước, nhưng đôi mắt vàng vẫn nhìn chằm chằm xuống hố đào như muốn chắc chắn không bỏ sót gì. Hoàng Minh ngồi xổm, mở cuốn sổ tay dưới ánh nắng yếu. Nét chữ đầu tiên là của chính ông tổ Lâm Đình Phúc, lời thú tội ngắn gọn nhưng lạnh người. Ông đã bắn chết em trai ruột Lâm Đình Nguyên trong một cuộc tranh chấp gia sản năm 1954, rồi chôn xác ngay dưới chân tượng để trấn yểm tội lỗi, dùng chính uy tín gia tộc che đậy. Nhưng những trang cuối cuốn sổ lại viết bằng nét chữ khác, run rẩy, mới hơn rất nhiều, có lẽ chỉ cách đây vài tuần. Ta không thể để con cháu biết, phải phá tượng, lấy hài cốt đi nơi khác trước khi bán đất. Hoàng Minh ngẩng đầu nhìn lên biệt thự. Ông Lâm Vũ Hoàng đứng bất động ở cửa sổ tầng 2, khuôn mặt tái nhợt như tờ giấy, đôi tay siết chặt thành lan can. Moon gầm khẽ một tiếng dài, hướng thẳng về phía ông. Gió vườn thổi lạnh, mang theo mùi đất mới đào. Hoàng Minh khẽ đóng cuốn sổ lại, cảm giác nặng nề lan trong lồng ngực. Bí mật gia tộc quý tộc không chỉ là danh vọng, mà có là máu xương của chính người trong nhà. Phần 4. Gia tộc quý tộc và ánh mắt tránh né. Tối đến, sương lại phủ kín Vĩnh Lộc Viên như một lớp khăn tang dày đặc, quấn lấy từng cành thông già, làm mờ cả ánh đèn vàng hắt ra từ những ô cửa sổ cổ. Thư phòng nằm ở tầng 1, với tường ốp gỗ lim bóng loáng theo thời gian, kệ sách đầy những cuốn da phả dày cộp và chân dung tổ tiên treo nghiêm nghị. Ánh đèn bàn vàng ấm áp chiếu lên khuôn mặt ông Lâm Vũ Hoàng, làm nổi bật những nếp nhăn sâu hoắm và đôi mắt đỏ hoe vì thiếu ngủ nhiều đêm. Ông ngồi trên chiếc ghế bành da cũ kỹ, tay cầm ly cognac nhưng chỉ nhấp một ngụm nhỏ rồi đặt xuống, như thể vị đắng của rượu cũng không át nổi nỗi day dứt trong lòng. Đối diện ông là trung tá Hoàng Minh, dáng ngồi thẳng, sổ tay mở sẵn trên đùi, ánh mắt trầm tĩnh nhưng sắc bén. Moon nằm chính giữa hai người đàn ông, trên tấm thảm ba tư cũ, đầu đặt lên hai chân trước, đôi tai hơi vểnh, đôi mắt vàng không rời khỏi khuôn mặt ông chủ nhà một giây nào. Ánh nhìn ấy không phải thù địch, mà như đang đọc thấu từng nhịp tim đập loạn nhịp. Hoàng Minh đặt nhẹ cuốn sổ tay ra mùn, chiếc nhẫn vàng khắc chữ LDP,
và khẩu súng lục cổ lên bàn gỗ liêm bóng giữa hai người. Những vật chứng nằm im lìm dưới ánh đèn, nhưng dường như chúng đang kể một câu chuyện dài 7 thập kỷ, đầy máu và im lặng. Không khí trong phòng đặc quánh, chỉ nghe tiếng tích tắc của chiếc đồng hồ quả lắc Thụy Sĩ treo tường và tiếng gió rít ngoài vườn thông. Hoàng Minh lên tiếng trước, giọng trầm đều, không cao không thấp. Bác Hoàng, những vật này được tìm thấy dưới chân tượng ông Tổ. Cuốn sổ có lời thú tội của cụ Lâm Đình Phúc, ông nội bác, về việc cụ đã sát hại em trai ruột năm 1954 để độc chiếm gia sản. Nhưng những dòng cuối cùng lại là nét chữ mới, run rẩy. Bác đã biết chuyện này từ khi nào? Ông Lâm Vũ Hoàng cúi đầu rất lâu, mái tóc bạc trắng rung nhẹ dưới ánh đèn. Ông siết chặt hai tay vào nhau, khớp ngón tay trắng bệch. Rồi ông nói, giọng khàn đặc, đứt quãng như phải kéo từng chữ từ đáy lòng sâu thẳm. Trung tá, tôi tìm thấy chiếc hộp sắt ấy gần 2 tháng trước. Lúc ấy tôi thuê thợ sửa vườn, định dọn dẹp để bán đất cho một tập đoàn bất động sản từ Sài Gòn. Họ trả giá cao, đủ để tôi sống yên bình những ngày cuối đời. Nhưng khi đào đất làm nền móng mới, thợ phát hiện hộp sắt. Tôi bảo họ dừng lại, tự mình mở ra xem. Tôi không ngờ. Ông dừng lại, hít một hơi dài run rẩy. Moon khẽ nhúc nhích, ngẩng đầu cao hơn, ánh mắt vàng như đang thúc giục ông tiếp tục. Ông Hoàng nhìn con chó một thoáng, rồi nhìn tránh đi, giọng nhỏ hơn. Tôi đọc cuốn sổ dưới ánh đèn pin, ngay ngoài vườn. Từng chữ của ông nội như dao cứa vào tim. Ông tôi, người mà cả dòng họ tôn thờ như bậc thánh nhân quý tộc, hóa ra lại là kẻ giết em ruột vì tham lam gia sản. Tôi hoảng loạn. Tôi nghĩ đến danh dự gia tộc. Dòng họ Lâm từng có tước vị, từng là quý tộc thực thụ thời Pháp thuộc, từng nắm giữ hàng ngàn hecta đất cao nguyên này. Nếu chuyện này lộ ra, mọi thứ sẽ sụp đổ, biệt thự bị tịch thu, đất đai bị tranh chấp, con cháu, dù ít ỏi, sẽ mang tiếng muôn đời. Hoàng Minh không cắt lời, chỉ gật nhẹ, khuyến khích ông tiếp tục. Ông Hoàng uống một ngụm cóc nác lớn, vị rượu cay xè làm ông ho khẽ. Tôi quyết định che giấu. Tôi bảo thợ rằng đó chỉ là đồ cũ vô giá trị, rồi tự mình lấp hộp lại. Nhưng đêm nào tôi cũng mơ thấy ông nội, thấy cụ Nguyên, người em trai xấu số, đứng dưới chân tượng gọi tên tôi. Tôi không ngủ được, tôi uống rượu nhiều hơn. Rồi ý nghĩ đen tối đến, phải phá tượng, lấy hài cốt đi chôn nơi khác, xóa sạch dấu vết trước khi bán đất. Như vậy, không ai biết, gia tộc vẫn giữ được danh dự cuối cùng. Ông dừng lại lần nữa, nước mắt lăn dài trên gò má nhăn nheo, rơi xuống cổ áo len dày. Moon đứng dậy chậm rãi, bước lại gần ông Hoàng hơn, mũi khịt nhẹ như ngửi thấy mùi hối hận. Ông Hoàng nhìn con chó, giọng run run. Đêm qua, tôi uống gần nửa chai cóc nác để lấy can đảm. Tôi cầm chiếc búa cũ trong kho dụng cụ, ra vườn lúc nửa đêm. Sương dày đặc, lạnh buốt xương. Tôi đứng trước tượng ông nội, khuôn mặt đá nghiêm nghị nhìn tôi như trách móc. Tôi giơ búa lên, bổ một nhát thật mạnh vào vai tượng. Tiếng vang khô khốc trong đêm, vụn đá rơi lả tả. Nhưng chỉ một nhát thôi, tôi không dám bổ nhát thứ hai. Tay tôi run, búa rơi xuống đất. Tôi sợ ông nội trách, sợ tổ tiên trách, sợ cả linh hồn cụ Nguyên đang nằm dưới đó. Tôi quỳ xuống, khóc như đứa trẻ. Rồi tôi nhặt chiếc nhẫn từ hộp sắt, buộc dây dù giấu vào vết nứt, để mai sau nếu ai hỏi thì bảo có kẻ phá hoại từ ngoài vào, ép gia đình bán đất rẻ. Phòng im lặng hồi lâu. Hoàng Minh nói nhẹ, từng chữ thấm thía. Bác ạ, danh dự xây trên máu xương và sự im lặng không bao giờ vững lâu. Ông nội bác đã chọn im lặng một lần để che giấu tội lỗi. Bác chọn im lặng lần thứ hai để bảo vệ danh dự ảo. Nhưng sự thật không ngủ yên. Tượng đá nứt không phải vì nhát búa của bác, mà vì sức nặng của tội lỗi đã quá lớn, đã đến lúc phải lộ ra ánh sáng. Ông Hoàng gục đầu xuống bàn, vai run lên trong tiếng nấc nghẹn ngào không thành tiếng. Moon ngồi xuống bên cạnh ông, không sủa, không gầm, chỉ nhìn. Ánh mắt ấy khiến ông già quý tộc cảm thấy mình nhỏ bé hơn bao giờ hết. Phần 5. Khải quật dưới chân tượng. Sáng hôm sau, sương vẫn bao phủ cao nguyên như một lớp khăn tang không chịu tan. Khu vườn sau biệt thự Vĩnh Lộc Viên giờ đây trở thành hiện trường lớn, dây phong tỏa răng khắp nơi. Đội pháp y, đội kỹ thuật và các chiến sĩ công an địa phương làm việc khẩn trương dưới sự chỉ huy của Hoàng Minh. Radar xuyên đất đã xác nhận chính xác vị trí dị vật lớn cách chân tượng khoảng 1,5 mét về phía đông, sâu gần 2 mét dưới lớp đất và nền xi măng cũ. Moon đứng im lìm bên mép hố đào từ sớm, đôi mắt vàng theo dõi từng nhát xẻng cẩn thận của các kỹ thuật viên. Nó không sủa, không di chuyển,
chỉ đứng đó như một người canh gác thầm lặng cho linh hồn sắp được giải thoát. Quá trình khai quật kéo dài gần 4 giờ đồng hồ vì phải làm rất chậm để bảo vệ bằng chứng. Từng lớp đất được gỡ bỏ, từng mảnh xi măng cũ được nâng lên nhẹ nhàng. Mỗi nhát xẻng chạm vào đất đều vang lên tiếng khô khốc, hòa lẫn với tiếng gió thông rì rào như tiếng thở dài của khu vườn. Các chiến sĩ làm việc trong im lặng, chỉ thỉnh thoảng trao đổi ngắn gọn về vị trí và độ sâu. Cuối cùng, khi ánh nắng hiếm hoi xuyên qua xương chiếu xuống đáy hố, hài cốt một người đàn ông hiện ra rõ ràng. Xương còn nguyên vẹn khá nhiều, khung người cao lớn, bên cạnh là mảnh vải áo dài xưa đã mục nát gần hết, một chiếc đồng hồ bỏ túi bằng bạc dừng mãi mãi ở 11 giờ 47 phút và một viên đạn đồng vẫn nằm kẹt trong hộp sọ. Bà Thảo, người giúp việc đã gắn bó với gia đình hơn 30 năm, đứng ngoài dây phong tỏa, tay ôm mặt khóc nức nở. Trời ơi, đó là cụ Lâm Đình Nguyên, em trai ruột của cụ Phúc ngày xưa. Tôi còn nhỏ, nghe người lớn đồn rằng cụ Nguyên đi kháng chiến rồi mất tích. Hóa ra bị chính anh ruột, ôi tội nghiệp cụ. Ông Lâm Vũ Hoàng bị tạm giữ ngay tại chỗ, đứng cách hố đào vài bước, khuôn mặt ông giờ đây không còn chút kiêu kỳ quý tộc nào nữa. Ông tái nhợt, đôi mắt đỏ hoe, môi mím chặt, hai tay bị còng phía sau nhưng ông không kháng cự. Khi hài cốt được đưa lên ánh sáng, ông quỳ sụp xuống đất ẩm, đầu cúi gằm, thì thầm những lời xin lỗi không thành tiếng, nước mắt rơi xuống lớp đất mới đào. Moon bước chậm lại gần hài cốt, khịt mũi nhẹ một lần cuối như xác nhận, rồi quay đi, đuôi vẫy nhẹ như đã hoàn tất sứ mệnh đánh thức người chết sau 7 thập kỷ ngủ yên. Hoàng Minh đứng lặng bên hố, nhìn bức tượng đá nứt phía trên. Vết nứt dài giờ đây như một vết khóc lớn trên khuôn mặt đá nghiêm nghị của ông Tổ, vết khóc muộn màng cho chính tội lỗi mình gây ra. Gió thổi mạnh qua khu vườn, mang theo mùi đất mới đào và mùi thông tươi lạnh lẽo. Các chiến sĩ lặng lẽ chụp ảnh hiện trường, lấy mẫu, niêm phong hài cốt vào túi chuyên dụng. Hoàng Minh ghi thêm vào sổ tay: khai quật thành công, hài cốt xác nhận ban đầu khớp với mô tả ông Lâm Đình Nguyên. Viên đạn trong sọ sẽ được giám định so sánh với khẩu súng lục cổ tìm thấy trong hộp sắt. Bà Thảo được mời vào uống nước trấn tĩnh, bà kể thêm những chi tiết mơ hồ từ ký ức tuổi thơ. Tiếng cãi vã lớn đêm ấy năm 1954, rồi sự im lặng đột ngột của căn nhà, và cách ông Phúc trở nên nghiêm nghị hơn, ít nói hơn sau đó. Tất cả như những mảnh ghép cuối cùng khớp vào bức tranh tội lỗi gia tộc. Khu vườn giờ đây không còn nặng nề như trước, như thể linh hồn cụ Nguyên đã nhẹ nhõm phần nào khi được nhìn thấy ánh sáng. Phần 6. Lời thú nhận trong đêm. Đêm ấy, tại phòng tạm giữ trụ sở công an huyện Lâm Đồng, ánh đèn huỳnh quang trắng lạnh chiếu lên khuôn mặt già nua suy sụp của ông Lâm Vũ Hoàng. Ông ngồi trước bàn gỗ đơn sơ, trước mặt là biên bản ghi lời khai dày đặc chữ. Hoàng Minh ngồi đối diện, Moon nằm yên bên chân anh, không khí phòng nặng nề nhưng không căng thẳng, vì sự thật đã gần như lộ hết. Ông Hoàng kể chi tiết từng đêm mất ngủ sau khi tìm thấy hộp sắt. Ông kể về những giấc mơ ám ảnh, ông nội hiện về với khuôn mặt đá nứt, cụ Nguyên đứng dưới chân tượng vẫy gọi, giọng trách móc vang vọng trong sương mù. Ông kể về những ly rượu cóc nát uống để lấy dũng khí, về ý nghĩ đen tối dần hình thành, phải xóa sạch dấu vết trước khi bán đất, để gia tộc giữ được chút danh dự cuối cùng trong mắt người đời. Tôi không giết ai, trung tá ạ, ông nói, giọng khan đặc, nhưng tôi đã suýt trở thành đồng lõa với tội ác của ông nội. Tôi sợ mất hết biệt thự, đất đai và cả tên tuổi dòng họ. Tôi nghĩ nếu chôn sâu hơn, không ai biết, thì tội lỗi sẽ biến mất. Nhưng càng chôn, nó càng nặng, càng đè lên ngực tôi mỗi đêm. Hoàng Minh lắng nghe, thỉnh thoảng đặt câu hỏi ngắn để làm rõ thời gian, hành động. Khi ông Hoàng kể đến nhát búa đêm qua, giọng ông run rẩy hơn. Tiếng búa vang lên, tôi tưởng như cả khu vườn rung chuyển. Tôi thấy sợ hãi thật sự, không phải sợ pháp luật, mà sợ linh hồn tổ tiên. Tôi quỳ xuống, khóc, xin lỗi ông nội, xin lỗi cụ Nguyên. Rồi tôi giấu nhẫn vào vết nứt để đổ lỗi cho kẻ phá hoại bên ngoài. Tôi ngu muội, tôi hèn nhát. Ông dừng lại, nhìn ra cửa sổ nơi sương đêm vẫn dày đặc. Moon ngẩng đầu, gầm khẽ một tiếng ngắn như đồng tình với sự hối hận. Ông Hoàng tiếp tục, giọng nhỏ dần. Cả đời tôi sống trong cái bóng quý tộc của dòng họ. Tôi tự hào về ông nội, về những câu chuyện danh vọng. Giờ đây tất cả chỉ là giả tạo. Tôi đã cố giữ cái vỏ ngoài ấy, nhưng nó vỡ tan rồi. Ông ký vào biên bản bằng chữ ký run rẩy, nét chữ không còn chút quý tộc nào nữa. Hoàng Minh nói khẽ khi kết thúc. Bác ạ, không ai giữ được danh dự bằng cách chôn sống sự thật.
Ông nội bác đã chọn im lặng một lần, bác chọn lần thứ hai, nhưng sự thật luôn tìm đường ra. Đôi khi chỉ cần một vết nứt nhỏ, một tiếng sủa của Moon. Moon ngẩng đầu nhìn ông Hoàng lần cuối, rồi nằm xuống, như khép lại chương này trong im lặng đêm khuya. Phần 7. Tượng đá và hài cốt. Vài tuần sau, kết quả giám định pháp y trở về xác nhận chính xác, hài cốt thuộc về ông Lâm Đình Nguyên, qua mẫu ADN so sánh với người cháu họ Sa còn sống ở Huế. Viên đạn trong hộp sọ khớp hoàn toàn với khẩu súng lục cổ tìm thấy trong hộp sắt, vũ khí đăng ký tên ông Lâm Đình Phúc năm xưa. Biệt thự Vĩnh Lộc Viên được niêm phong tạm thời chờ quyết định của cơ quan chức năng. Bức tượng đá nứt được cơ quan văn hóa lập hồ sơ bảo vệ như một di tích lịch sử đặc biệt, không phải vì vẻ đẹp kiến trúc, mà vì giá trị cảnh tỉnh về tội lỗi và sự thật. Người ta dự định khắc thêm một tấm bia nhỏ bên chân tượng, kể ngắn gọn câu chuyện để thế hệ sau rút kinh nghiệm. Moon đứng lần cuối trước tượng đá trong một buổi chiều sương tan hiếm hoi. Nó khịt mũi nhẹ vào vết nứt đã được niêm phong tạm, rồi quay đi, đuôi vẫy nhẹ như tạm biệt một linh hồn vừa được giải thoát. Hoàng Minh vuốt đầu Moon, giọng trầm. Phải rồi, cậu bạn, có những tội lỗi không cần máu mới, chỉ cần im lặng quá lâu cũng đủ giết chết cả một gia tộc quý tộc. Bà Thảo quyết định nghỉ việc, về quê sống những ngày cuối đời bình yên. Trước khi đi, bà nói với Hoàng Minh bên hiên nhà, căn nhà này nặng mùi quá lâu, thưa ông, giờ nhẹ hơn rồi, nhẹ hơn nhiều. Bà nhìn bức tượng lần cuối, lặng lẽ vái ba vái. Khu vườn dần được dọn dẹp, cỏ dại bị cắt, đất được lấp phẳng. Nhưng vết nứt trên tượng vẫn còn đó, như dấu ấn không thể xóa nhòa của quá khứ. Phần 8. Kết án và suy niệm. 3 tháng sau, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng mở phiên xét xử công khai. Ông Lâm Vũ Hoàng bị tuyên mức án nhẹ, 2 năm tù treo vì tội che giấu tội phạm và cố ý phá hoại di tích lịch sử. Ông đứng trước vành móng ngựa, cúi đầu chấp nhận bản án trong im lặng, không kháng cáo, chỉ thì thầm lời xin lỗi gửi đến linh hồn cụ Nguyên và toàn thể gia tộc. Hài cốt ông Lâm Đình Nguyên được an táng trang trọng tại nghĩa trang gia tộc cũ, ngay bên cạnh phần mộ ông anh trai Lâm Đình Phúc, lần đầu tiên sau 7 thập kỷ, hai anh em ruột thịt nằm cạnh nhau, dưới cùng một hàng thông giả xanh mướt. Buổi lễ giản dị nhưng xúc động, chỉ có vài người thân xa và đại diện chính quyền. Gió thổi nhẹ, lá thông rơi lả tả như lời tiễn biệt muộn màng. Biệt thự Vĩnh Lộc Viên được nhà nước tiếp quản và tu sửa cẩn thận, dự định biến thành bảo tàng nhỏ về lịch sử các gia tộc quý tộc trên cao nguyên. Bức tượng đá nứt được giữ nguyên làm trung tâm trưng bày chính, kèm theo tấm biển giải thích ngắn gọn về tội lỗi, sự im lặng và sức mạnh của sự thật. Hoàng Minh đứng một mình trong khu vườn ngày bàn giao cuối cùng. Moon nằm bên chân anh, mắt nhìn ra xa hàng thông xanh mướt dưới nắng chiều hiếm hoi. Anh mở sổ tay, viết những dòng cuối cùng cho hồ sơ vụ án bằng nét chữ chậm rãi. Vụ án tượng đá nứt chính thức kết thúc. Không có gia tộc nào mãi mãi quý tộc nếu nền móng xây trên máu xương, tham lam và sự im lặng kéo dài qua nhiều thế hệ. Và đôi khi, chỉ một vết nứt nhỏ trên đá lạnh cũng đủ để cả bí mật hàng thế kỷ sụp đổ, để sự thật được giải thoát khỏi lòng đất. Gió thổi nhẹ qua khu vườn, mang theo mùi thông tươi mới và hơi đất đã được lấp kín, yên bình thực sự. Đằng sau lưng, bức tượng đá đứng lặng giữa nắng, vết nứt được phục hồi một phần nhưng vẫn còn đó như một vết sẹo đã lành, nhắc nhở mãi mãi rằng tội lỗi gia tộc, dù được chôn sâu đến đâu dưới chân tổ tiên, dù được che đậy bằng danh vọng và im lặng, cũng sẽ có ngày bị một tiếng sủa của sự thật đánh thức. Bạn đang nghe hồ sơ án Chó Moon phá án. Nếu bạn tin rằng sự thật không bao giờ ngủ yên, hãy ở lại cùng Trung tá Hoàng Minh và Moon. Trong vụ án kế tiếp, nơi mọi vết nứt đều dẫn đến một sự thật khác.